Hoàng cầu trái đất chuyển say Gớm ghê cho dân chúng phơi thay muôn ngàn Từ đây Nam Bắc chuyển say Sát nghèo nhà tở cái liều Cơ hàng rách rưới nhiều điều nan nguy Lam kiều hữu lộ vắng que Ngục môn không cửa mà hè nhau đi Thảm cho trẻ hài nhi liệu điệu vợ xa chồng bận biểu thê lương phong trần dài dạng vô sương chư ban ham báu hùng cường đua tranh còn một cuộc chiếu mánh dình xé khắp hoàng cầu ó é một nơi dòm xem châu ngọc chiều mới để đến việc thảm thê thê thảm cảnh thảm khổ chiều mái sẽ đến mắt nhìn ngoại quốc thảm thê Nam ban cảnh khổ cũng kề bên tai Năm kỷ mẫu vừa qua Gặm trong thiên hạ nhiều nhà thiếu cơm Ruộng đồng chẳng có rạ rơm Trâu bò ngóng cổ nhà nóng héo lòng Cánh thành bước tới thiệt rồng Chết rồi bỏ của bơ dơ Thảm thương cho kẻ tá điền Gặp cơn lúa ngập của tiền ráo tay Mẹo đã hết rồng bãi vớ vẩn Khắp hoàng cầu nghịch lẫn cùng nhau Lê dân trăm họ sáo sào Rã rời phủ tử máu đào nhộm tuôn Ôi khổ thảm bốn bề sống dậy Dòm lần trời lửa cháy liên miên Tiêu điều sản vật liền diên khói mịt mù văn sát đầy đường đời tận thế mà con không nghĩ ở thể rồng gió phủ sóng to nhưng mà con trẻ chẳng lo lần mò biển cả để mò cá ngưu nhìn con trẻ vui cười ca hát mẹ sợ con thất lạc biển đông làm cho cha mẹ phập phồng sợ con lạc xuống hàng đồng mất thay nào sóng bủa gió giông tứ phía thấy con thơ mất vía mất hồn mẹ già đứng giữa càng khôn quyết lòng mẹ đổ an toàn cho con nơi biển cả bao trùm bão tố mẹ sai thần bảo hộ cho con lệnh đây thần thánh lo tròn để cho con trẻ an toàn nạn nguy nay phật mẫu diêu trì phân rõ mong con thơ biết ngõ mà đi nếu ai mà niệm diêu trì mẹ đây bảo hộ cứu nguy tai nạn nay con sắm thuyền thành thật lớn ra biển trần chấp chấn chơ vơ cả ngao chứa sắp hiện chờ Ngày nay có lĩnh Phật trời tóm thâu Cờ lĩnh Phật dương đóng trận Dẫu con thơ có đậu thiền thàng Bảo dây bao lưới sắp hàng Rồi con cũng phải than gian tắt lòng Nay tại chốn thủy long đóng cửa Cá ngao ngưu lọc lửa đàng hoàng long dương đóng cửa thủy càng cho nên tất cả dương gian khổ sầu cả ngao ngưu tìm đâu cho có tại con thơ chẳng rõ mà thôi nếu mà con đã hiểu rồi thì con mới chịu buông trôi thuyền thàn đến lúc đó than gian đã muộn bạc tiền ngắn mót lượm hàng ngày đóng ra thì rộng hàng dài Bắt ngươi chẳng đặng mỗi ngày than giao Mẹ thấy con chẳng an trong dạ Nên ngày nay ráng hạ xuống trần Việc đời mẹ phải giải phân Dạy con biết rõ phú bần ra sao Để đừng có tranh cao tranh thấp Đời ngày nay tu gấp cho rồi ham chi trần thế nổi trôi dành ngân cướp của ôi thôi não phiền khắp thế giới đảo điên nghiêng ngựa mẹ của con lọc lửa đàng hoàng hiền lương dưới đất hiền thọ hung hăng tiêu xác tan quan tràn trề khắp thế giới mỗi ngày than thở đạn bom rơi chẳng hở một giờ rồi đây phải chịu tả tơi nhà cao sụp đổ đất trời rung rinh mong con thơ đừng khinh trời đất mẹ nói đây chân thật đàng hoàng mẹ là phật mẫu hạ sang những lời mẹ nói dương gian đón chờ nhiều con dại ngẩn ngơ không rõ chẳng lẽ nào mẹ bỏ con thơ quyết tâm mẹ đứng mẹ chờ đàn con tận thế hết đời ngày sau Rạng đi con tu mau kẹo trệ Ngày lẫn đêm kinh kệ thường thường Hết lòng con gặp mẫu dương Rồi cùng tận thế mẹ thương hổ trì Thấy con dạy mê ngu u tối Mẹ xuống trần vạch lối chỉ đường Đại từ về đến Tây Phương Đại gian trở xuống diêm dương khổ sầu Nay mẹ mở màn lầu kết thúc đất linh phê chiếu bút rành rành ác gian nhân đức tu hành hai đường vạch rõ kháng trần mà đi đường thiên cảnh cung di không có miệng sao con đừng bỏ mà thôi hết lòng có nguyện trao dồi đời tàn con trẻ ôi thôi trở về chốn thiên cảnh là quê con đó tại sao con lại nỡ bỏ đi để cho Phật mẫu diêu trì ngày đêm mong đợi cũng chi buồn phiền tại con ham chữ tiền danh lợi nên ngày nay mắc nợ thế gian vì con bạc nghĩa phủ phàng quên đi người mẹ mẫu hoàng đợi trong tình mẫu tử trôi sông trôi biển tâm linh con quỷ biến ma hành tay làm các việc lợi danh Gạt lường bá tánh cạnh tranh tiền tài Mẹ thương con mỗi ngày trong đời Mẹ nhớ con không sợ nhọc nhằn Giàu cho cực khổ Cùng bằng Vì con mẹ có nhào lắng chẳng mà Nay mẹ sắm thuyền thàng để sẵn Rước con thơ bước cẳng mà vào Tưởng dần như giấc chim bao trong đêm tỷ sử vàng thao tỏ tường mặc khỏi thấy minh vương đức diện mẹ sẽ cho lửa tiễn rành rành hiền lương nhân đức tu hành Thảnh tiên đắc đạo rạng danh sáng ngời sắp tận thế lập đời minh chúa kẻ hung hăng chửi rủa mẹ cha rồi đây có kẻ rên la diêm dương bủa lưới khảo tra ngục hình nay chiếu chỉ thiên đình chấm bút trong năm dần kết thúc thế gian Âm âm ba tiếng bất an tối tâm trời đất tiêu tan chẳng còn người sống sót đảo tròn đức chúa gió lặn rồi lọc lựa con thơ mẫu bà bủa lưới khắp trời cửu con tu niệm thảnh thơi an nhàn nay lệnh tử thiên hoàng xuống thế dạy con thơ kinh kệ cho thông học rồi con ráng lập công mẹ đưa con dạy qua sông biển trần mẹ muốn con đứng gần hoàng mẫu chấm bút phê mẹ lộ thiên cơ để cho con ráng chầu trời lòng hoa chấm dứt con thơ trở về cửa ngục thất mười phòng vây phủ quỷ ma dương hội đủ giáo gươm chúng con khi chết vào hồn sát trần chôn cất hồn oan bắt về cửa địa phủ lắm dân tra khảo xử những người bất thảo bất ngay dạo gươm thiếu quả trong giày những người hung đố vào ngay tra hình vô ngục thất thanh minh cho rõ ở trần gian mắng mỏ mẹ cha cướp nhân vật của trần hà Gạt lường lấy vợ người ta rành rành Lẹ dưới thẻo ba tầng thể xác đem lửa hồng đốt nát thân người Ở đây địa ngục chật người Coi người còn có chê cười hay không Lớp nào bị mỏ cày cắt lưỡi Tại trần gian mi chửi mẹ cha Bây giờ cắt cổ lột da để cho người biết sự tra tấn này cửa trừng phạt trần đầy đau khổ cho chúng sanh giấc ngộ cầm tu nếu ai lìa khỏi diêm phù ác gian sẽ bị ngục tù diêm vương nhìn thấy con lòng thương vô hạn bị con thơ mắc nạn a tỳ mẹ truyền phép thuật du di cứu con qua khỏi dậy thiền ngục môn Ngày tháng trôi qua tự bóng câu Giờ ân trên định chẳng còn lâu Tận đời giãn cảnh lâm tràn mộng Thế diệt thiên ban cuộc bể dâu Chập chững nhân gian nhiều ách nước Chờn dờn thế giới lắm oan sầu Bên kia bên nọ tranh vô địch lững lững rồi thôi chẳng đến đâu tóm thâu ý nghĩa một ngày gần tất diệt cũ phàm lập thánh tân long hội thần tiên quy tứ bộ hoa trì phật thánh thống tam quân ông trời biến cải màu thiên hạ bà đất chuyển luân sắc thế trần để biết quyền di cơ báo ứng Ý phàm hướng thiện rỗ chân nhân chỉ khí công minh chí nguyện thành Tâm hòa ý đẹp nhất tâm sanh Mộng người đại đức nơi thèm ngọc Tưởng kẻ từ bi chốn cửa thiền Thánh đạo nghiệp duyên còn chọn đón Vương minh ngôi vị sẵn riêng dành Suốt năm rồng giỡn cùng non nước Hiện giữa trời nam một giống lành Lâm môn di lạc ngữ tòa sen Hoa quý quan âm tỏa trước đèn Đại mở trương thần nhuần thạch thủy Hội hòa kim tánh đượm hương sen Hợp hoàng chính cõi trên thèm ngọc Nhật thống năm châu dưới ánh đèn Linh diệu phép màu quý một mối Căn nguyên quần bổn thấm mùi sen Bảo tố đầy trời ngoại xứ Âu Nước tràn lợp đất đổ nghiêng bầu Đau lòng bạc gió chim xa bậy Não giả mê mồi cá mắt câu Rồng lộn sông vàng mây tái mặt sấm rền rừng thẳm núi tơi đầu Việt Nam tỏ rạng màu anh thánh Rưới đức năm châu chủ bá hầu Đốt nén tâm hương tựa mái lầu Đói nhìn khói lửa khắp năm châu Mây dân chẳng phủ bao dòng lệ Trăng tỏ khôn soi mấy đoạn sầu Xót bấy nạn dân trang nắng lửa thương thay ách nước đẫm mưa dầu, Cơ trời màu nhiễm cơ quyền định, Tiếng khóc nhân xanh tiếng khóc đầu, Non tầm vị thấm chảy tràn âu, Bát ngát hương bay khắp trọn bầu, Đương lúc gió đùa cây đổi lá, Giữa mùa sóng mùa cá dương câu, Ra nhân mở khóa năm châu hội, Trổ đức khai cơ tám hướng đầu Hồng lạc lầu lầu loàn ngọc chiếu Bốn phương bình trị đến minh hầu Thuyền giác muốn chèo đến sông Âu Đón đưa căn quý hội chung bầu Bởi xa rằng thánh hùm xa lưới Vì đắm bến trần ngạc dướng câu Rối dạ gió đùa dân tản lạc Thỏa lòng biển cạn nước quay đầu Ai hay hồng lạc quy năm cõi Đất thuấn trời nghiêu tụ bá hầu Lạc hồng rỡ rỡ chốn triều ca Mới biết nhà nam có bảo hà Xích tử ra đời an giảng quốc Hào quang chối rạng khắp gần xa Xa chuyển ánh hồng rọi sắc long Mới hai cháu phụng mới, con rồng Càng khôn chuyển máy âm dương định Rực rỡ muôn năm ánh lạc long Thượng cổ lai quần giáo lạc long Quyền cơ xoay chuyển rực trời hồng Dân môn trước địa tri thiên lý Hội chốn bảo hà mới rõ thông bốn phương cùng động can qua tìm cho được chốn tam hòa bảo thân có lời nhắn khách tu chân đừng ngơ ngác giữa đàn trần mà nguy cuộc thế suy lòng người suy đông nam đại loạn chia ly muôn phần lửa trời hực cháy rần rần hồng thủy nước xoáy xoáy dần càng khôn